từ hệ thống trong ngữ cảnh của video này không đề cập đến một hệ thống chính trị, văn hóa hoặc tôn giáo cụ thể. Nó liên quan đến những gì dường như là nền tảng của tất cả, những gì gây ra vô số hành vi và trạng thái tinh thần của con người như tức giận và lo lắng, cụ thể là sự nô lệ cho những ý tưởng bất chợt của môi trường chúng ta. Khi nhìn vào thân phận con người, chúng ta nhận thấy rằng hầu hết chúng ta hoàn toàn bị thế giới bên ngoài kiểm soát. Khi chúng ta đạt được điều chúng ta muốn từ nó, chúng ta hạnh phúc. Nhưng khi nó bị lấy đi khỏi chúng ta rất buồn. Những lời khen ngợi mà mọi người dành cho chúng ta nâng đỡ chúng ta, nhưng sự không thích của họ khiến chúng ta đau khổ. Càng muốn thứ gì đó, chúng ta càng sẵn sàng hy sinh để có được nó. Và chúng ta càng phản đối điều gì đó thì cái giá chúng ta sẵn sàng trả để tránh nó càng cao. Những chuỗi ham muốn và ác cảm, yêu và ghét, thích và không thích này khiến chúng ta sợ hãi và dễ bị thao túng bằng cách xấu hổ và đổ lỗi, lời kêu gọi của các công ty lớn, đảng phái chính trị, giáo phái và các thế lực bên ngoài khác muốn điều gì đó từ chúng ta. Và do đó, thế giới cai trị chúng ta giống như một người cưỡi lừa với củ cà rốt trên cây gậy mà hầu hết chúng ta đều tuân theo từ khi sinh ra cho đến khi chết, giống như những con gia súc ngoan ngoãn. Nhưng nếu chúng ta quyết định từ chối củ cà rốt thì sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta chọn thoát khỏi hệ thống? Triết lý cổ xưa của chủ nghĩa khắc kỷ quan tâm đến việc đạt được sự tự do khỏi những thay đổi bất chợt của môi trường. Tuy nhiên, chúng ta không đạt được sự tự do khỏi hệ thống bằng cách phá hủy môi trường xung quanh vì thế giới bên ngoài không có lỗi ở đây. Vũ trụ vận hành tự thân như chính nó. Và mặc dù chúng ta có một số ảnh hưởng lên nó nhưng cuối cùng chúng ta không thể chỉ huy nó. Giống như nắng, mưa và gió tấn công mùa màng của người nông dân. Thế giới bên ngoài áp đặt cho chúng ta những điều kiện không thể tránh khỏi. Bản thân những điều kiện này không phải là hệ thống. Không phải sự nô lệ của chúng ta đối với chúng. Tại sao con sóng số phận lại nhanh chóng cuốn chúng ta đi như vậy? Tại sao ngay cả những bất hạnh nhỏ nhất và một chút may mắn nhỏ nhất cũng có thể biến cảm xúc của chúng ta thành những nghệ sĩ múa rối? Nhà triết học khắc kỷ Epictet đã giải thích điều đó như sau và tôi trích dẫn, con người bị xáo trộn không phải bởi sự vật mà bởi những nguyên tắc và quan niệm mà họ hình thành liên quan đến sự vật. Chẳng hạn, cái chết không có gì đáng sợ, nếu không thì Socrates đã thấy như vậy rồi. Nhưng nỗi kinh hoàng nằm ở quan niệm của chúng ta về cái chết rằng nó thật khủng khiếp. Do đó, khi chúng ta bị cản trở, bối rối hoặc đau buồn, chúng ta đừng bao giờ đổ lỗi cho người khác mà hãy đổ lỗi cho chính mình, nghĩa là tuân theo các nguyên tắc của riêng chúng ta. Kết thúc trích dẫn. Hệ thống sẽ hoạt động nếu chúng ta thêm nhiên liệu vào nó. Chúng ta càng nhìn thấy bi kịch và phước lành trong những điều tự nhiên và nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta thì vận may càng quyết định cảm giác của chúng ta. May mắn thay, các nhà khắc kỷ cung cấp cho chúng ta sự khôn ngoan để thoát khỏi hệ thống. Đây là 7 ý tưởng của chủ nghĩa khắc kỷ có thể giúp chúng ta thay thế lối sống cực kỳ dễ bị tổn thương, thất thường và thường xuyên dông bão bằng lối sống tận hưởng tự do yên tĩnh. Chúng ta đã lãng phí bao nhiêu thời gian để hy vọng những điều tốt đẹp sẽ xảy ra và những điều tồi tệ không bao giờ xuất hiện. Chúng ta đã khóc bao nhiêu giờ vì tương lai diễn ra khác với những gì chúng ta mong đợi. Con người đã trở thành bậc thầy trong việc chiến đấu với số phận và sau đó phải gánh chịu nỗi đau không thể tránh khỏi mà điều này mang lại. Sự bất mãn của chúng ta với sự không chắc chắn là một vấn đề lớn, nỗi sợ hãi về sự bất hạnh của chúng ta là một cơ hội để khai thác. Nhiều người cố gắng bán cho chúng ta những lời hứa hẹn về tương lai. Như ảo tưởng về sự an toàn, sự bảo vệ bản thân và những người thân yêu, ngăn ngừa việc gặp phải những điều chúng ta không thích. Vì vậy, với tư cách là nô lệ của những điều mình thích và không thích, chúng ta cố gắng đánh lừa số phận bằng cách điều chỉnh môi trường của mình để tránh xa những điều bất hạnh. Nhưng chúng ta không thể khóa mọi cánh cửa cuộc đời. Chúng ta không thể kiểm soát thực tế ở mọi con phố và ngõ hẻm. Bất chấp thời gian, công sức và tiền bạc bỏ ra cho các biện pháp bảo vệ, số phận vẫn luôn chiến thắng. Do đó, chúng ta thoát khỏi hệ thống bằng cách chấp nhận bất cứ điều gì xảy đến thay vì phải trả giá đắt như một nỗ lực vô ích để chống lại điều không thể tránh khỏi. Bằng cách đó, chúng ta sẽ ít để người khác lợi dụng nỗi sợ hãi của mình và chúng ta sẽ ít lo lắng hơn khi bất hạnh xảy ra. Như Seneca đã nói và tôi xin trích dẫn, vậy thì tại sao chúng ta lại phải tức giận? Tại sao chúng ta than vãn?
Chúng ta đã chuẩn bị cho số phận của mình, hãy để tự nhiên đối xử với cơ thể của mình theo cách nó muốn, chúng ta hãy vui vẻ dù bất cứ chuyện gì xảy ra. Và suy ngẫm liên lỉ rằng chẳng phải thứ gì của chúng ta rồi cũng sẽ bị hư mất. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ coi danh tiếng là cái gọi là thích thờ ơ. Có được danh tiếng thì tốt, nhưng bạn không cần nó để hạnh phúc. Hơn nữa, cũng như bất kỳ trường hợp nào ở bên ngoài, danh tiếng cuối cùng đều nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Một số người dành cả đời để xây dựng danh tiếng tốt cho bản thân, chỉ để thấy nó bị hủy hoại chỉ vì một bước đi sai lầm. Những người khác sống cuộc sống tội phạm và hoàn toàn coi thường địa vị xã hội của họ nhưng đột nhiên có được danh tiếng và sự ngưỡng mộ một cách tình cờ. Kết luận, danh tiếng hay thay đổi như gió. Càng quan tâm đến vị thế tốt, chúng ta càng trở nên phụ thuộc vào ý kiến của người khác. Điều này không đáng tin cậy. Hơn nữa, nếu quan tâm đến ý kiến của người khác, chúng ta sẽ dễ bị thao túng, bóc lột và trở thành nô lệ của môi trường. Epictet lập luận rằng chúng ta không nên để mong muốn có được danh tiếng tốt cản trở sức khỏe tinh thần của mình. Nếu cần, chúng ta nên chấp nhận những điều như xấu hổ, đổ lỗi, loại trừ và chế giễu nếu điều đó cho phép chúng ta mua được sự yên bình và tự do. Cái sau nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, và do đó, không bị kiểm soát và độc lập với những gì người khác nghĩ hoặc nói. Hầu hết khi chúng ta ở trong một tình huống không mong muốn, chúng ta đều mong muốn thoát khỏi nó một cách nhanh chóng. Nhưng điều này không phải lúc nào cũng có thể thực hiện được. Và vì vậy chúng ta tiếp tục phàn nàn, rên rỉ và cảm thấy tồi tệ về điều đó vì chúng ta tin rằng mình có quyền có được một vị trí tốt hơn. Nhưng cuối cùng chúng ta không được hưởng bất cứ điều gì, và nhiều khi cách tốt nhất để xử lý một tình huống là chịu đựng nó. Đã bao nhiêu lần chúng ta đi chệch khỏi con đường của mình, phản bội đạo đức, làm tổn hại đến các giá trị của mình chỉ vì không muốn chịu đựng nỗi đau. Nỗi đau là vũ khí lợi hại khiến người tốt làm điều xấu hoặc không làm điều tốt. Khi đó, nỗi đau vẫn là một công cụ để kiểm soát, và trong nỗ lực chạy trốn khỏi nó, chúng ta đã rơi thẳng vào bẫy của những kẻ đang cố gắng kiểm soát chúng ta. Vì vậy, chúng ta sẵn sàng đánh đổi sự tự do của mình để bớt đau đớn và khó chịu hơn một chút. Nếu chúng ta thấy việc chịu đựng những tình huống đau đớn là một thử thách, chúng ta có thể muốn tìm đến Marcus Aurelius. Những bài suy ngẫm của ông dạy chúng ta rằng sức chịu đựng không nhất thiết là xấu. Sự chịu đựng có thể là một mục đích, một điều gì đó mang lại lợi ích cho chúng ta, ngay cả khi hậu quả của nó là cái chết. Tôi trích dẫn, mọi việc xảy ra đều có thể chịu đựng được hoặc không. Nếu nó có thể chịu đựng được thì hãy chịu đựng nó. Dừng phàn nàn. Nếu không thể chịu đựng được thì hãy ngừng phàn nàn. Sự hủy diệt của bạn cũng có nghĩa là sự kết thúc của nó. Chỉ cần nhớ, bạn có thể chịu đựng bất cứ điều gì mà tâm trí bạn có thể chịu đựng được. Bằng cách coi nó như lợi ích của bạn để làm điều đó. Vì lợi ích của bạn, hoặc trong bản chất của bạn. Kết thúc trích dẫn. Chúng ta có thể so sánh cách tiếp cận này với cách giải thích của Albert Camus về nhân vật thần thoại Hy Lạp Sisyphus. Các vị thần đã kết án Sisyphus phải đẩy một tảng đá lên dốc mãi mãi. Con đường giải thoát duy nhất của anh là tận hưởng trọn vẹn số phận của mình để hình phạt của anh không còn là hình phạt nữa. Sự gắn bó mạnh mẽ với mọi người có thể gây ra những hậu quả tàn khốc. Điều đó có nghĩa là khả năng mất họ bắt đầu quyết định cuộc sống của chúng ta, đến mức mọi hành động của chúng ta đều là nỗ lực tuyệt vọng để tránh một trò chơi kết thúc không thể tránh khỏi, sự chia cắt giữa chúng ta và người mà chúng ta gắn bó. Câu chuyện tình yêu giữa Padme và Anakin trong phần tiền truyện của Star Wars thể hiện một cách tuyệt vời sự nguy hiểm của những gắn bó không lành mạnh và cách điều này chào đón các thế lực đen tối thao túng và nô dịch chúng ta. Palpatine lợi dụng nỗi sợ mất Padme của Anakin để điều khiển anh ta, gây ra mọi hậu quả khủng khiếp. Nếu Anakin có thể yêu, không phải theo cách ngột ngạt, sợ hãi và chiếm hữu mà dựa trên sự tự do, tin tưởng và tách biệt, thì mặt tối sẽ bất lực trước anh ta. Epictet cho chúng ta một số lời khuyên khắc nghiệt nhưng mạnh mẽ về việc gắn bó với những thứ chúng ta yêu thích, đó là chúng ta nên nhìn nhận chúng như chúng vốn có, như số phận đã định sẵn là sẽ bị hỏng hoặc đã chết. Tôi trích dẫn, ví dụ, nếu bạn thích một chiếc cốc sứ cụ thể,
Hãy nhắc nhở bản thân rằng nói chung chỉ có những chiếc cốc sứ mà bạn thích. Thế thì, nếu nó vỡ, bạn sẽ không bị quấy rầy. Nếu bạn hôn con bạn hoặc vợ bạn, hãy nói rằng bạn chỉ hôn những thứ thuộc về con người, và do đó bạn sẽ không bị quấy rầy nếu một trong hai người chết. Có một lý do khiến người ta bị mắc kẹt trong guồng quay hàng giờ đồng hồ để đi làm một công việc mà họ ghét, bị sai bảo phải làm gì, ngày này qua ngày khác, thường đến mức kiệt sức, chúng ta sẵn sàng hy sinh thời gian và sức lực quý báu của mình để mua của cải vật chất. Xã hội cho chúng ta biết rằng hạnh phúc là có điều kiện, vì nó phụ thuộc vào mọi hoàn cảnh bên ngoài. Chúng ta cần số tiền tối thiểu đó, địa vị xã hội, nhóm bạn đó, ngôi nhà ở ngoại ô đó. Và chừng nào chúng ta không có nó thì chúng ta không hạnh phúc. Nhưng mặc dù nhiều người có thể đạt được nhưng những điều này thì nó có đáng để theo đuổi không? Trên hết, chúng là một phần của số phận và vận may thống trị. Do đó, chúng sẽ đá và ném chúng ta lung tung, giống như một món đồ chơi của trẻ con, đơn giản chỉ vì chúng ta chọn vật lộn với những kẻ mà chúng ta không bao giờ có thể đánh bại. Trong bức thư gửi Lucilius có tựa đề về sự giàu có thật và giả, Seneca đặt câu hỏi về giá trị của tất cả những tài sản vật chất mà chúng ta theo đuổi, chẳng hạn như ghế dài mạ vàng và đồ nội thất nạm ngọc. Chúng có thực sự làm chúng ta hạnh phúc không? Hay là để cho thế giới thấy rằng chúng ta đang sống một cuộc sống tốt đẹp? Seneca còn đi xa hơn khi nói rằng chúng ta không nên để hạnh phúc của mình phụ thuộc vào bất cứ thứ gì bên ngoài chúng ta, từ của cải như vàng bạc cho đến những thứ đơn giản nhất như nước và cháo. Làm như vậy khiến chúng ta độc lập với mọi hoàn cảnh bên ngoài, dù tầm thường đến đâu. Seneca lập luận rằng không phải người dựa vào thần may mắn có quyền lực, mà người không dựa vào thần may mắn mới có quyền lực, mới được hưởng tự do thực sự. Sau đó, ông ấy đề cập đến những lời của thầy Attalus, và tôi xin trích dẫn, nếu bạn suy nghĩ thường xuyên về những điều này, bạn sẽ cố gắng không để tỏ ra hạnh phúc mà là để được hạnh phúc, và, ngoài ra, để có vẻ hạnh phúc với chính mình hơn với những người khác. Một phản ứng điển hình đối với những người khiêu khích, xúc phạm hoặc cố gắng xúc phạm chúng ta bằng bất kỳ cách nào là trả lời bằng sự tức giận và thù địch. Do đó, hệ thống trao cho người khác quyền khiến chúng ta cảm thấy tồi tệ, vì chúng ta để hành vi của họ ảnh hưởng đến cách chúng ta hành động. Nhưng sau đó, cũng như việc theo đuổi danh tiếng tốt, chúng ta gắn hạnh phúc của mình với hành động của người khác. Những kẻ khốn nạn, những kẻ độc hại, những kẻ tự ái, những kẻ thái nhân cách, những kẻ này lang thang khắp thế giới như những đám mây mưa. Trút xuống chúng ta sự ác ý của họ, hy vọng rằng chúng ta sẽ phải hứng chịu cơn thịnh nộ của họ. Nhưng vẫn có một sự lựa chọn, hay như Viktor Frankl đã viết, giữa kích thích và phản ứng, luôn có một khoảng trống. Trong không gian đó là quyền lựa chọn phản ứng của chúng ta. Phản ứng của chúng ta nằm ở sự phát triển và sự tự do của chúng ta. Nếu chúng ta đáp lại những người này bằng sự giận dữ, sợ hãi và thù địch thì chúng ta đã trao cho họ chìa khóa mở ra khả năng cảm xúc của chúng ta. Nhưng nếu chúng ta chọn cách thờ ơ với họ, họ sẽ chỉ làm ô nhiễm không gian xung quanh chúng ta chứ không làm ô nhiễm trái tim và khối óc của chúng ta. Và do đó, chúng sẽ không ảnh hưởng đến sự tự do và sự bình yên nội tâm của chúng ta. Bài học ở đây là chúng ta chỉ là nô lệ nếu chúng ta chọn trở thành hoặc không nhận ra rằng chúng ta có quyền lựa chọn để được tự do. Một số người cho rằng gốc rễ của mọi nỗi sợ hãi là nỗi sợ chết. Giống như nỗi sợ đau đớn, nỗi sợ chết cũng có thể quyết định cách chúng ta sống. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ sẽ lập luận rằng một cuộc sống có đạo đức quan trọng hơn nhiều so với một cuộc sống lâu dài. Chúng ta không có gì để nói về cái sau, nhưng chúng ta có mọi thứ để nói về cái trước chừng nào chúng ta còn sống. Nếu chúng ta sợ cái chết, cuối cùng chúng ta có thể sẽ sống để trốn tránh nó, thay vì sống vì chính cuộc sống và làm cho nó trở nên tuyệt vời. Khi chúng ta sống để tránh cái chết, chúng ta liên tục thoát khỏi những hoàn cảnh chứa đựng mối đe dọa nhỏ nhất và tìm kiếm những hoàn cảnh cho chúng ta ảo tưởng về sự an toàn. Chúng ta trở thành những con chiên lo lắng đi theo bất kỳ mục tử nào hứa hẹn cho chúng ta ánh sáng của một ngày khác. Nhưng không người chăn cừu nào có thể cứu chúng ta khỏi hậu quả tất yếu của cuộc sống, sự tan rã của những gì chúng ta cho là chính mình và sự trả lại cơ thể vật chất của chúng ta cho thiên nhiên.
thật vô ích khi sợ chết. Hoặc tệ hơn, nó nguy hiểm. Vì nỗi sợ chết có thể ngăn cản chúng ta sống dũng cảm và có đạo đức. Nhưng cái chết, như Marcus Aurelius lập luận, là một trong những điều mà tự nhiên đòi hỏi. Giống như sự trưởng thành, sợi tóc bạc đầu tiên. Mọi thứ đến và đi, tồn tại và qua đi. Tôi trích dẫn, vì vậy, đây là cách một người biết suy nghĩ nên chờ đợi cái chết, không thờ ơ, không thiếu kiên nhẫn, không khinh thường mà chỉ xem đó là một trong những điều xảy ra với chúng ta. Bây giờ bạn dự đoán đứa trẻ sẽ chui ra khỏi bụng mẹ, đó là cách bạn nên chờ đợi cái giờ mà tâm hồn bạn sẽ thoát ra khỏi ngăn chứa của nó. Cảm ơn vì đã xem.